Rồi bây giờ để cho chúng ta nấu được một nồi canh cua thì cái chuyện đầu tiên chúng ta phải làm là chúng ta lọc cua. Thường mấy bạn lọc thì mấy bạn hay cho vào rây, mấy bạn lọc thì cái phần thịt của cua nó sẽ hay bị giữ lại lắm. Cách lọc cua của mình là mình sẽ cho cua vào đây, cua đồng xay nha mấy bạn cho vào đây, sau đó có mấy bạn cho nước vào. Ví dụ mình muốn nấu cái nồi canh 1 lít á, thì khi mà mình cho từ từ thôi mấy bạn, đừng cho nhiều nước quá. Ngay lần đầu mà cho hết 1 lít á, thì lần sau cái nồi canh của mình nó sẽ thành rất là nhiều nước, thì mình biết đem nước đi đâu. Thành ra mấy bạn cứ từ từ chia đều cái phần 1 lít nước của mình ra từng đợt nhé, để cho bắt đầu cua tan hết trong cái phần nước. Rồi cho thêm một tí nước vào. Khi cho nước vào xong mấy bạn bắt đầu rót cái nè, các bạn vừa lắc cái ca lên thì mấy bạn dừng một cái nè, mấy bạn dừng cái có phải thấy cua chạy lắng xuống dưới đáy không? Rồi bây giờ bắt đầu mình mới đổ ra, mình mới rót ra nè. Thì khi mình rót ra mình nhìn vào cái nước chảy nè, đừng để cái vỏ cua nó chảy theo cái phần nước này. Vỏ cua nó nặng, lúc nào nó cũng sẽ nằm ở dưới. Rồi mấy bạn lại khuấy. Mấy bạn lại vừa lắc cái ca nè, lại tiếp tục lần thứ hai nè. Mấy bạn nhìn nha, khi mấy bạn lắc thì cái vỏ cua nó sẽ chạy lên trên, khi các bạn dừng lại thì cái nó lắng xuống dưới, và cái phần thịt nó sẽ được ở trong cái nước này, thành ra cái nước nó mới sậm màu đó. Rồi mấy bạn lại rót ra. Khi rót ra cẩn thận nhìn vào cái nước chảy của mình, là thấy cái vỏ mà chuẩn bị chảy ra thì chúng ta dừng lại, không rót nữa. Rồi chúng ta dừng lại, và chúng ta làm như vậy thường thì 3 lần. Rồi chúng ta thường thì chúng ta làm 3 lần nha các bạn. Và đây là lần thứ 3 nha mấy bạn. Lần thứ 3 chúng ta lại rót nước vào. Thì chúng ta thấy thì lần này cái nước mấy bạn thấy bắt đầu nó sẽ trong hơn cái lần trước. Cái vỏ nằm ở đây là đã nhìn thấy được cái vỏ rồi nè. Thì có nghĩa là chúng ta đã hết thịt cua trong cái nước rồi. Bây giờ chúng ta lại rót ra. Mình không cần phải lấy rây hết mấy bạn ha. Rồi xong. Để cho cái phần gạch cua sẽ nổi lên nhiều hơn thì buộc lòng cái gạch cua nó phải có một chút xíu cái nước này nó phải hơi mặn. Thì khi mấy bạn theo định luật giống như mấy bạn đi tắm biển, khi ở biển nước mặn thì người mình nó dễ nổi hơn ở nước ngọt. Thì bây giờ để cho gạch cua nổi hơn thì mình sẽ cho vào đây một ít hạt nêm và một ít muối. Và mấy bạn phải cẩn thận nha, tại có những nơi họ bán á, họ cho muối vào cua rất là nhiều. Thành ra mình về á, mình phải hỏi người đó là chị đừng, mình mua cái cua xay, đừng mua cây xay sẵn, mua người ta xay á, mình chủ yếu hỏi là coi cái phần nó có muối nhiều hay không, chứ không thôi là mấy bạn cho muối nữa là nó sẽ rất mặn, sẽ không ăn được á. Rồi bắt đầu sau đó chúng ta mới bật bếp lên. Rồi mấy bạn nấu cái nước cua á, mấy bạn chú ý cái khi mình cho nước cua vào mình đừng có bỏ đi nha. Mình bỏ đi cua nó sẽ bị trào ra đó. Thành ra mấy bạn thấy nè, sôi lên á, mà mình không đứng đây nó sẽ dâng hết cái phần này lên, nó sẽ trào ra. Thì khi mà cái cua sôi lên như vậy nè, bắt đầu mấy bạn giảm lửa đi. Rồi các bạn sẽ bớt cái cua này ra nè. Bớt cái cua này ra, biết thường thường á người ta hay để dành á, khi mà múc canh ra cái ta để lên trên cái tô canh á, nhìn cho nó đẹp mắt á mấy bạn. Rồi cái thứ hai, khi mà chúng ta cho khoai vào đây chúng ta hầm á, thì cái món khoai của chúng ta nó sẽ không bị tan hết cái thịt cua, nhìn nó mất đẹp ha. Bây giờ mình vớt ra hết đây. Rồi cái nồi cua còn sót lại một ít thì mình cứ mặc kệ đi, không sao hết. Cái chúng ta bắt đầu chúng ta sẽ cho khoai sọ vào nha mấy bạn. Khoai sọ ha. Rồi sau ví dụ như mấy bạn có hỏi mình ở cái củ khoai sọ khác hoặc khoai môn khác nha các bạn. Mấy bạn không phân biệt được khoai sọ là cái củ nhỏ, tại hôm nay vô tình mình quên mất là lúc mình làm mình không chừa lại một củ cho mấy bạn xem. Củ khoai sọ nó tròn, thì cái củ khoai này là muốn để dễ lột quá thì mình chỉ sơ cho mấy bạn, bí kíp cho mấy bạn chút xíu. Rửa sạch đi, xong cho vào một cái nồi, bỏ miếng nước vào, nấu cho nó sôi khoảng 1-2 phút á. Rồi các bạn tắt đi, xong mấy bạn để nguội, bạn lột vỏ, rất là dễ lột cách nó ra
Cái khoai sọ này khi mà cho vào trong đây nấu á, thì các bạn nấu cho mình trong cái thời gian ít nhất là trong nước sôi như vậy á, khoảng 5 phút. Để làm gì? Để cho cái khoai nó nở ra từ từ và nó vỡ cái bột của nó ra, nó bùi cái khoai. Mà mình nói trước cho các bạn nha, cái khoai sọ nó là thân bột. Thì vẫn cách cũ mình nói với bạn, những loại thân bột thì mình nấu chín bằng nhiệt và hơi, không kích nó sôi quá nhanh mà cứ riu từ từ cho thời gian để cho cái khoai nó nở cái bột bên trong ra. Thì ăn khoai lúc nào cái thân bột nó sẽ bùi hơn ha. Bây giờ mình sẽ để khoai nấu ở đây, mình chuyển qua mình xào cái gạch cua ha mấy bạn. Cua đồng á, người ta bán cho mình nó sẽ có phần gạch. Cái gạch này nằm trong cái mai có sẵn. Và cái gạch này nếu như mấy bạn có thì cái nồi canh cua của các bạn dùng á, nó sẽ tăng một cái mùi thơm rất là đặc biệt. Có nghĩa là nếu như không có này thì mùi thơm của chúng ta sẽ giảm hết 50% cái độ thơm của nồi canh. Thành ra bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng thật kỹ, không uổng phí cái phần gạch cua mà giữ được hương thơm tới mức độ nào gọi là thơm nhất của gạch cua nha. Rồi chúng ta cho vào đây một ít dầu ăn. Rồi chúng ta cho vào đây rồi mấy bạn đảo thơm. Khi mấy bạn thấy bắt đầu cái hành tím của chúng ta nó chuyển qua, bắt đầu mất cái màu tím từ từ, nó sẽ ngã qua là nó khô nước, bắt đầu nó chuyển qua vàng rồi nè mấy bạn thấy không. Rồi mấy bạn tắt bếp đi cho mình. Rồi đổ hết cái này vào. Thấy nha, để giờ bếp không có bật đó mấy bạn ha. Rồi rồi cái gạch cua mình đã chín rồi đó nha mấy bạn, không mở lửa quá lớn. Thì mấy bạn biết mấy bạn mở lửa lên mấy bạn xào như vậy á thì cái gạch cua này nó sẽ bị cháy đi và nó làm mất cái mùi thơm của gạch cua và nó chuyển qua cái mùi rất là như bị khét, rất là không có được, rất là uổng. Thành ra ví dụ như giờ tới phút này mấy bạn sợ chưa chín thì các bạn có thể bật bếp lại cho nó vừa chớm sôi lại một cái thôi nè, thấy chưa, lại đảo đều thêm một cái nữa tắt là vừa thôi, không chín kỹ. Rồi chúng ta đã xong cái phần gạch cua đó các bạn. Khoai của mình á nãy giờ đã sôi thì cái canh này, cái bọt mấy bạn làm ơn đừng có vớt bỏ nha mấy bạn, cái bọt của cái canh này nó là cua đó mấy bạn. Thành ra mấy bạn vớt bọt, mấy bạn cứ thấy bọt mấy bạn vớt là coi như chúng ta đang vớt thịt cua của chúng ta ra. Các bạn cứ mặc kệ đi, chúng ta nấu để khi nào mà cái canh này, cái khoai nó bùi ra thì bắt đầu chúng ta hẳn bỏ rau vô. Bây giờ mình nói chút xíu thì mình tản mạn về chút xíu cái món canh này ha. Món canh này là của người Bắc. Cái này ngày xưa mình ăn cái món canh này là bà ngoại mình nấu cho mình ăn. Thì cái món canh này của người Bắc gần như cái giới trẻ sau này mà khoảng chừng 9x hoặc 8x có những bạn chưa biết canh này là gì. Nhưng mà sau khi mình đã có một bữa cơm mình mời ăn thì đó mọi người rất là ngạc nhiên là sao cái canh nó ngon, ăn nó một cái gì rất là đặc trưng, rồi thơm, rồi rất là đặc biệt cho người ăn nó nhớ. Tại mấy bạn chưa bao giờ ăn khoai sọ mà nấu nước cua rồi có rau muống. Có những gia đình họ bỏ thêm một ít rau nhút vô nữa, nhưng mà tại vì ví dụ như một bữa cơm mà chạy ra mua một tí rau nhút bỏ vô phiền quá, mình xài rau muống không cũng được ha mấy bạn. Cái phần khoai á, mấy bạn nên hỏi như thế nào là khoai ngon thì mấy bạn nè, mấy bạn dở lên nè, mấy bạn xăm cái cây vào, cái khoai nó mềm nó vỡ nè mấy bạn thấy không, nó vỡ như thế thì cái khoai mình khi mình ăn nó mới bùi. Còn mấy bạn nấu mà nó còn chưa có vỡ thì ăn nó sẽ không có được bùi, không có ngon ha. Rồi sau khi khoai như vậy rồi thì bắt đầu chúng ta cho rau muống vào nha mấy bạn. Rồi khi cho rau muống thì các bạn tăng lửa lên để gì cho rau xanh và nhanh chín và xay rau sẽ ngon hơn. Rồi chúng ta cho rau muống vào. Chúng ta cho rau muống và chúng ta đảo đều lên. Và cái món này thì rau muống lại nấu hơi mềm một tí thì ăn nó mới có sự hòa quyện với khoai. Còn bây giờ rau muống mà chúng ta nấu vừa tới nó còn cứng quá thì khoai mà mềm nữa thì hai cái ăn vô nó hơi bị chỏi chút xíu đó các bạn. Mình á thì mình nấu cái món này cái rau nó hơi mềm tí, có nghĩa là nó hơi sôi vài 1-2 dạo á để cho cái rau nó mềm ăn nó mới ngon, nó mới thấm được cái độ ngọt từ cái nước của cua nè, rồi cái khoai này mình nó ăn vào nó sẽ rất là ngon.
với thật sự mấy bạn là cái canh này của mình không cần nêm gia vị nữa, do hồi nãy cái độ ngọt rồi từ ban đầu mình đã cho một nửa muỗng cà phê bột nêm vào đây rồi, và cái độ ngọt từ cua ra rồi, mình cũng đã cho vào đây một tí xíu muối rồi. Bây giờ chúng ta không nêm thêm một tí gì hết. Rồi bắt đầu sôi lên rồi nè mấy bạn. Ha, cho sôi 2-3 dạo. Để cho rau mềm ra một chút. Rồi, khi rau mềm ra rồi thì bắt đầu chúng ta sẽ cho lại cái phần cua của chúng ta lại ban đầu á, chúng ta cho trở lại vào trong nồi canh. Rồi đây. Chúng ta múc một ít chúng ta cho cái phần gạch cua vào trong canh luôn. Rồi. Chúng ta múc canh ra ha các bạn. Mình đã góp cho mấy bạn, gia đình mấy bạn một bữa cơm, một món canh lạ miệng ha. Các bạn khi các bạn ăn đi, các bạn sẽ thấy cái sự thâm túy của cái món canh người miền Bắc, ngọt, đầy đủ cái chất dinh dưỡng, canxi từ cua, độ ngọt từ cua hết các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu chúng ta sẽ để cái miếng cua của chúng ta lên đây.